Mặt biển mênh mông. Núi non tiệp trùng. Kỳ thú đường ra đảo Quan Lạn. Để ra đảo Quan Lạn có thể chọn điểm khởi hành từ cảng Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh. Nhưng thông thường du khách sẽ chọn điểm khởi hành là cảng Cái Rồng, huyện Vân Đồn, Quảng Ninh vì hành trình ngắn hơn, đồng thời tần suất chạy tàu cũng mau hơn. Hành trình khoảng hơn 30 km từ cảng Cái Rồng đến cảng Quan Lạn là hành trình xuyên qua vịnh Bái Tử Long. Phương tiện di chuyển chủ yếu nhất trên hành trình này là tàu thủy cao tốc. Một vài năm trở lại đây, trào lưu nuôi hàu phát triển khá mạnh mẽ trên vùng biển thuộc vịnh Bái Tử Long. Phương pháp được áp dụng chủ yếu là nuôi hàu bằng dây phao. Dọc đường ra đảo Quan Lạn có thể bắt gặp rất nhiều những bãi nuôi hàu với những dây phao dài hàng trăm mét đan vào nhau trên mặt vịnh, tạo nên những vùng nuôi hàu rộng lớn. Người ta thường nói, nếu vịnh Hạ Long là một cô gái đẹp rực rỡ, thì vịnh Bái Tử Long lại là một thiếu nữ tinh khôi đầy mê hoặc. Hành trình ra đảo Quan Lạn cho phép chúng ta cảm nhận một cách tương đối đầy đủ về vịnh Bái Tử Long, cô thiếu nữ tinh khôi và đầy mê hoặc. Các đảo ở vịnh Bái Tử Long có dạng là đảo đá vôi và đảo phiến thạch, là hình ảnh cổ xưa của địa hình có tuổi kiến tạo địa chất khoảng 300 triệu năm. Quá trình karst bào mòn phong hóa tạo ra một hệ thống đảo đá với hình thái đặc biệt. Hệ thống đảo đá có hòn cao, hòn thấp, nhấp nhô trên mặt biển trải dài suốt hàng trăm cây số, tạo thành khung cảnh hùng vĩ nhưng cũng không kém phần lãng mạn. Trên hành trình ra đảo Quan Lạn, dù nhìn từ hướng nào cũng có thể dễ dàng bắt gặp những bức tranh thủy mặc được tạo ra từ sự kết hợp giữa núi đá và mặt nước biển. Theo thống kê, vịnh Bái Tử Long có hàng trăm hòn đảo đá với nhiều địa danh nổi tiếng như núi Bài Thơ, hòn Con Cóc, hòn Tiên Ông, hòn Con Rùa, đầm Oan, hòn Mặt Quỷ, hòn Con Cò, động Thiên Cảnh Sơn, động Tam Cung, động Mê Cung. Trên vịnh Bái Tử Long cũng có một số hòn đảo đất có cư dân sinh sống, chăn nuôi, trồng trọt. Đảo Quan Lạn chính là một trong số những hòn đảo như vậy. Sau gần 1 giờ đồng hồ trên biển, tàu thủy cao tốc cập bến cảng Quan Lạn. Các bạn vừa cùng Vietstory trải nghiệm hành trình hơn 30 km từ cảng Cái Rồng đến cảng Quan Lạn. Trong những video tiếp theo, Vietstory sẽ tiếp tục giới thiệu tới các bạn những điều thú vị ghi nhận được trên đảo Quan Lạn, một trong số ít những hòn đảo thuộc vịnh Bái Tử Long có cư dân sinh sống.